Ra đời từ ngày 27 tháng 8 năm 2018, Trăng Mật Diệu Kỳ không chỉ là điểm hẹn của khán giả truyền hình vào lúc 20 giờ 30 hàng tuần trên kênh HTV7, mà còn là dịp để các cặp vợ chồng nghệ sĩ đã tham gia hâm nóng lại tình cảm sau khi kết hôn. Từ khi mà có con ấy thì mình chẳng bao giờ mình nghĩ những cái gì dành riêng cho mình hết. Cái gì cũng là con cái với chồng là lên hàng đầu. Thế nên lâu lắm rồi mình cũng không có cái gì riêng. Cũng không được ai tặng quà mà gọi là to và ý nghĩa. Chết rồi. Tôi nghĩ là nếu mà cái kỳ Trăng Mật Diệu Kỳ này thì bà xã sẽ hiểu là thiệt ra là bao nhiêu qua ông xã của mình vẫn thương mình như vậy, thì cái đó là điều quan trọng nhất. Thời gian vừa rồi hai đứa cũng đi làm việc khá là nhiều, cho nên đây là lúc để cho hai đứa có được những giây phút nghỉ ngơi thật sự. Không những thế, có những cặp đôi thì đây là lần trăng mật đầu tiên của họ sau khi kết hôn. Khi mà Danh và Thảo nhận lời tham gia cái chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ này, thật sự đó là một niềm hạnh phúc lớn của hai vợ chồng luôn. Tại vì từ lúc mà kết hôn đến giờ thì Danh và Thảo chưa hề có một cái gọi là hưởng tuần trăng mật giống như bao cặp vợ chồng khác. Cái buổi này là cái buổi trăng mật đầu tiên của hai đứa luôn nè. Ủa vậy hả? Biết có người mời đi không nhắc nhở đâu hết, chờ chương trình mời mới đi. Hai đứa khôn dễ sợ luôn á, đi trăng mật miễn phí. Chưa đi trăng mật bao giờ. Từ hồi cưới nhau đến giờ là hơn 3 năm rồi, nhưng mà chưa thực sự một lần chính xác nào là hai vợ chồng đi trăng mật luôn. Với hành trình 2 ngày 1 đêm trăng mật thì các cặp vợ chồng có dịp ôn lại kỷ niệm xưa, cái thuở mới yêu, thuở ban đầu tha thiết ấy. Cái vấn đề bây giờ là hai cô ai? Em Thảo Nguyên. Dạ thôi, em cũng thú nhận là em cua. Người lạ nha. Nhưng mà chị phụ lắm. Sao vậy? Tại vì cũng hẹn là anh ơi em có chuyện muốn nói với anh, hẹn ra lan can ngay chỗ cái khách sạn mà đoàn phim nghỉ á. Em mới mở lời em kêu thôi bây giờ em cũng mến như vậy đó thì anh nghĩ sao về em, thì ảnh lại nói là anh cũng mến cũng thích em, nhưng mà thì anh có vợ có con rồi. Ủa vậy hả? Ủa có không? Chị nghe kể hết. Khi mà nói xong là thiệt sự là hai dòng nước mắt em rớt luôn á. Ngày xưa em nhìn anh Quân em còn tưởng anh ấy kiểu Giờ tình thứ ba. thật luôn ấy. Không, đúng rồi. Nên là khi mà anh ấy chuẩn bị về Hải Phòng anh nhắn tin cho em ấy. Em nghĩ anh là giờ tình thứ ba, em không có dám tiếp xúc và cũng không dám lại gần ấy. Là kiểu sợ ấy gì? Đúng kiểu sợ luôn ấy. Lần đầu tiên gặp anh chị thấy ảnh dê không? Chị thấy điểu trước đó thấy chưa? Điểu dê em thiệt. Đúng. Mặt là Đó hồi đó ảnh ôm chắc ảnh xấu lắm. Bây giờ ảnh mập lên là ảnh được cái ấn tượng. đẹp chung có được. Biệt là ảnh không bao giờ cười tươi, ảnh cứ vậy nè. Có nửa miệng à. Trời ơi chị ghét kinh khủng. Anh Long thật sự là tiếp xúc với ảnh lâu á thì sẽ thấy ảnh khác với những gì cái bên ngoài anh thể hiện. Mình cảm thấy là cả hai có những cái gì tổn thương giống nhau, hay là gặp những cái tình huống thì tự nhiên hai người lại có thể ngồi với nhau để nói chuyện, nên là thích rồi thương. Lần vợ ghen gần nhất là khi nào? Ghen á? 2, 3. Anh bảo là trước khi cưới 1 tuần. Trước khi cưới 1 tuần á? Qua. Hôm qua mà, hôm qua mới ghen anh xong mà. Cô gái ngày hôm qua. Anh nhớ Ghen cái gì? hôm qua lúc anh bật bài Một Nhà còn gì nữa. Là sao một nhà là sao? Một nhà có nghĩa là hai anh chị về chung một nhà thì phải vui chứ tại sao lại ghen? Tại vì bài đó là bài mà anh Tùng cầu hôn bạn gái cũ. Câu chuyện này mình không nên bới móc. Thôi được rồi. Nếu mà hai bọn em mà chỉ thêm một chút nữa thôi là nó sẽ sáng nhất Vịnh Bắc Bộ đêm nay. Mùi khét lắm rồi. Hình như ghen có khái niệm ở trong cái gia đình nhà em hay sao? Sao không? Vợ em thì có một anh chàng anh trai mưa. Trong thời điểm có em rồi vẫn còn Là sao? nói chuyện với anh trai mưa. Nhưng mà không nghĩ là em ghen. Đang ghen này. Nói lại vẫn còn ghen. Anh đang ghen mà, bởi vì anh đã quá yêu em. Hôm đó là xin anh là đi chơi với mấy người bạn cấp 2, cấp 3 gì đó. Mình mới hỏi là bạn cấp 2 có con trai không? Nói có. Mình ở nhà bữa đó mình giữ con heo.
Thì cuối cùng là đi đến sao tao nói ủa sao đến 10 giờ vẫn chưa thấy về ta. Mà tính mình nóng, mình gọi điện mà không bắt máy là mệt với mình. Cái đó bây giờ một là đi về liền, còn hai là đi luôn. Bác ơi chỉ cho thằng chiêu. Hỏi chị em biết luôn. Ổng chưa bao giờ ổng ghen. Sau này mình phát hiện tại sao ổng không ghen. Ổng gắn GPS vô điện thoại. Đâu ổng cũng biết. Thậm chí đang đi quay, cái ảnh gọi ủa sao em nói em đi quay ở Hóc Môn mà sao đường nó khác quá vậy Phương. Cái xong nói tài xế đang bị lạc. Ủa mà sao anh biết lạc đường vậy? Điện thoại của em nó báo là em đi hướng sai. Thế là ông tài xế mới hỏi ảnh là vậy giờ muốn đi theo cái hướng để ra quay đó là phải đi hướng nào. Ông chỉ qua điện thoại luôn. Đó là mình mới biết. Em ở nhà em rất là sợ khi mà anh Bình anh đi quay á, anh vô tình anh nắm tay là thế nào con gái người ta cũng yêu ngay. Tại vì đối với em cảm thấy cái bàn tay của ảnh nó kinh khủng lắm, lúc nào nó cũng có điện. Bình có phải mỗi lần mà em nắm tay một cô gái là em mang theo một cái kiểu cái bộ cắm em chỉ là nó rồi đây là bí mật mà không ai biết được. Tức là chị có một giấc mơ từ lúc quen anh, từ 2005 đến bây giờ là 2018 là 13 năm, luôn luôn có một giấc mơ. Tức là mơ anh đi ngoại tình. Trời ơi. Sao hả? Sợ cái gì ấy là mình sẽ hay bị mơ về điều đấy. Mà tôi chỉ mơ là suốt ngày mất chồng thôi. Mà lần nào mà dậy á là mà nhìn thấy mặt thất thần, không quay mà ra. nhìn chồng mà ánh mắt hình viên đạn. Thì mình thoát tim mình ở ô tại sao à? Vợ lại mơ chồng đi ngoại tình nhá. Trời ơi, em bị hoài à. Ôm hôn bất chợt mình không biết lúc nào. Hả? Ôm hôn luôn. Nghĩa là em đứng xa, tại vì ảnh chụp với Pha thì em đứng xa thì xa. Cứ ra chụp thì đối với người Em mất đừng bình thường nhẫn. em nhìn liền. Fan này chuyện nhỏ. Tại em đứng đó mà sao không? Lấy chồng hoặc vợ là nghệ sĩ á thì phải hiểu và thông cảm cho cái nghề của họ thì mới hạnh phúc được. Còn không thì không hạnh phúc được. Em chấp nhận cuộc sống hậu phương vững chắc thì em phải vững chắc. Sao chị ghen dữ vậy? Trời ơi anh Long mà ai lấy không ghen. Tại sao chị ghen? Tại vì chị nói cứ đêm nào mấy cái cô bạn gái của anh cũng nhắn tin cho chị hết á. 2 giờ sáng anh gọi em không bắt máy. 2-3 giờ sáng. Em muốn hỏi là bạn gái theo nghĩa nào? Bây giờ không biết bạn nghĩa nào luôn. Tất cả là đều là con gái nha. Nghe cuộc điện thoại đó luôn Cứ đêm là nghe điện thoại reo rồi tin nhắn bon. Chị coi không? Chị có coi không? Có. Nội dung là gì chị? Nội dung là anh ngủ chưa? Mình nên, anh nói là mình nên ngưng nhẹ cái chỗ này đi nghe. Mình qua liền đi một hồi với công là ở đây cây cỏ cũng nhiều nha, dễ cháy. Có phải tình yêu lúc nào cũng lung linh như bữa tiệc, còn hôn nhân là những bữa cơm chung, thế nên người ta mới vỡ mộng sau hôn nhân. Và có cái trận nào mà gọi là to tiếng với nhau mà căng thẳng tới mức không nhìn mặt nhau 1-2 ngày em? Thường thì chỉ là cái hồi mà trước khi có con thì cãi nhau là hết mình luôn á. Nhưng mà sau khi có con rồi mà mình đã xác định là gia đình ấy, thì hai vợ chồng đặt ra cái nguyên tắc là không có cãi nhau quá một ngày. Ngồi đây tự nhiên em nhớ lại cái lúc mà em mới mang bầu mà mới sanh xong. Trời ơi, em choét kinh khủng luôn. Bé sinh ra thì bác sĩ có nói là em bé bị hen suyễn bẩm sinh. Thậm chí đi nửa đêm mình con khóc rồi ói lên người mình, ói lên người con mà hai mẹ con phải tự lui cui, tự thay đồ cho nhau. Đâm ra nghĩ đến cảnh đó nhiều khi thấy cũng buồn, thấy cũng tủi. Sao mình cứ lui cui một mình, không biết là những người phụ nữ khác có giống như mình hay không. Thì mẹ chị cũng vào chăm sóc mỡ và cũng xảy ra mâu thuẫn giữa anh Tùng với cả mẹ chị. Đúng là cái người ở giữa là chị hay là Thanh á thì cũng rất là khó nói, bởi bên là mẹ mình, bên là chồng mình á. Nhưng người ta ấy thì có thể là có những người mà người ta không quan tâm đến con cái ấy, thì người ta cứ mặc xác cho vợ với cả mẹ. Ôi rồi có mẹ chăm thì lo cái gì, kệ. Nhưng mà đây thì người chồng người ta đã kiểu rất là quan tâm đến cái việc chăm con ấy, người ta cũng nghiên cứu, người ta cũng bỏ rất là nhiều thời gian, thì cũng phải tôn trọng. Thì chị cũng nói với anh Tùng ngược lại là ở cái vị trí của mẹ là đã mất công vào đây chăm chúng nó rồi mà chúng nó lại còn cãi mình, lại còn nói mình đấy. Thế thì anh cũng phải hiểu một chút cho mẹ. Nhưng mà cái chuyện đấy nó vẫn chưa giải quyết được thì chị cũng hơi buồn ấy. Thế nên chị duy nhất chỉ có mỗi cái đấy là chị suy nghĩ rất là nhiều về việc đấy thôi. Chị á, thật sự là chị cũng có nhiều cái nói thì nói hay lắm nhưng mà làm không được. Có nhiều cái chị cũng muốn khuyên anh Duy dữ lắm mà sao khuyên không được. Thì bây giờ hiểu rồi, vòng vo làm chi, bây giờ chị cứ nói thẳng với em đi.
Rồi thì có nói quá thì em lựa lời kéo kéo em nói lại với Duy cho. Anh Duy á thì nói chung ảnh chị thấy cái gì cũng được. Có một cái á là anh biết không, nóng tính quá. Đúng rồi. Nó phải ra thì em biết anh Duy cây nếu mà gọi là chắc cũng 3-4 năm rồi. Thấy là biết thấy ảnh nóng rồi. Nóng, cọc cằn và bốc đồng. Thật sự chị cũng nói nhiều lần nhưng mà anh không hiểu. Coi như là ngày qua ngày, tháng qua tháng hầu như vợ chồng không gặp mặt nhau luôn á. Vậy đó hả? Anh ở chung một nhà mà anh sáng sớm anh đi làm sớm hay sao? Thì ảnh nhiều khi ảnh về khuya thì ảnh xỉn hay gì đó thì ngủ chung á, ảnh gái lớn thì cỏ nó thức, đâm ra là ảnh sẽ ngủ bên ngoài, chị lại ở bên đây với cỏ chờ cỏ ngủ rồi chị mới bắt đầu ngồi đó cứ viết lách cái này cái kia rồi mình canh cỏ luôn đó, sợ nó lăn. Tại có lần nó cũng vậy, cái nó không thấy mình, cái nó la lên á, cái mình cảm thấy xót thì mình chờ cho nó ngủ, hầu như chị canh cho nó gần sáng thôi mà. Anh chị muốn ảnh giảm bớt để quan tâm gia đình xíu. Nhiều khi là cỏ chị nó quên mặt ảnh luôn, ảnh về nó nhìn ảnh nó cũng không qua luôn, cái nó nhìn cái nhíu hai chân mày lại. Mà hồi trước là nó gặp ảnh là nó đòi, nó gặp là nó đòi. Tính hay quên kinh khủng. Đời chưa gặp ai mà hay quên như anh Khôi luôn. Cái gì mà không dính lên người là sẽ quên luôn. Em mình đừng có ở chung nhà Thôi à. mà ở chung nhà là khỏi có cái gì mà nhớ. Trời ơi, để mà đi ra ngoài được Anh biết nghe chị nói quá nhiều thời gian, đi lên đi xuống. Ô quên cái này, quên cái kia, quên cái này, quên cái. Lúc nãy lên xe quên kính. Cái kíp phải đợi lên rồi. Đấy là một món. 8 giờ tối mới ăn cơm xong, 10 giờ quất thêm ly trà sữa, mà 12 giờ quất thêm 2 gói mì. 2 gói mì xong rồi 1 giờ đêm còn lục cái bánh bò ra ăn. Là tại vì em ăn em ngon em phải báo cáo với khán giả biết, báo cáo với fan biết là ăn chỗ đó ngon rồi đó, ăn chỗ đó. Lại anh em mình đang phải hy sinh đúng không? Khi mình ngắm cái người mình yêu thương ngủ á là cái hình ảnh rất đẹp. Cái há hốc là cái chuyện bình thường. Hốc còn nước nó chảy hai bên, nó chảy xuống này nè. Có hình ảnh minh họa luôn, sẽ gửi cho chương trình để làm chứng sau. Lan thề luôn là từ hồi lúc mà Lan chưa lấy chồng, Lan ngủ rất là đẹp. Em của Lan nói là rất là thích ngủ với lại chị là tại chị ngủ mặt chị như thiên thần. Vậy còn từ xấu của chị là cái gì? Đi shopping là không bao giờ trở về. Em ghen quá. Cái này nó phải mặt xuống, cái này là đứa con gái nào cũng như vậy. Ghê chưa binh giật. Không thì cũng được nhưng mà kêu đi một chút thôi, đi là cứ cả ngày luôn á, coi như là ở nhà anh tự xử ăn uống, cha con ba cha con là tự đùm bọc nhau rồi. Em xin luôn, em xin Em ơi, em nhắm em mua ít đồ không? Trời ơi, trong đầu em hết rồi. Trong đầu em hết rồi. Em vô lại em chỉ cần nói tôi muốn mua cái này, được, cái tính tiền. Nhưng mà anh phải hiểu là tâm lý của nhân viên là nó không bao giờ muốn mình mua một thứ. Nó sẽ giới thiệu cho mình coi cái nào tốt hơn. Chị muốn một cây đó hả? Nhưng mà có cây này mới hơn là chị test thử không? Là phải tốn cái thời gian test không? Mình thấy lúc đó là yên tâm rồi. Mình dừng xe ngoài thôi, vậy thôi em vô đi, anh hỏi vô chi cho chắc sẽ vô mất công. Vậy là tâm lý chung của những anh chồng là vậy rồi đó. Trời ơi, đứng ở ngoài tích tắc cái chắc chà mắc toilet quá không dám đi ra giờ vô cái nó ra tại giờ nhà trời ơi 1 tiếng mấy đồng hồ mới chui ra. Xin lỗi nha, em đi hơi lâu con khỉ nè. Anh đậu xe anh chờ tới nơi công an thổi anh luôn, tại mình cái chỗ không được đậu xe hơi, thổi luôn, về đem về đồn phạt luôn, phạt quay lại sau khi xong bả vẫn chưa ra, cái là ra bây giờ không biết là mình chồng bị phạt. Có chuyện luôn, có nghĩa là vẫn mua sắm, tại vì thích là mình đi. Định hơn em thì là anh cũng không gọi bả là anh nói anh bị phạt rồi luôn. Không, tại vì anh nghĩ là sau đi về là chắc là xong rồi, hoặc là gì mà lúc mình bị cuốn mình quên, xong mà ra thấy vẫn hớn hở thấy chồng, cái là không hề biết là chồng bị cái gì mà của mình cũng không kể, tại mình kể là sẽ này kia là cằn nhằn nữa cho nên thành ra thôi. Anh là một người cố chấp. Đấy anh đang cãi đấy. Anh có cãi đâu bây giờ? Tức là nhá. Anh có cãi đâu. Anh nói đi, có cãi đâu. Em phải nói đi, em phải nói cho mọi người hiểu anh cố chấp nhau. Chị bảo là tại sao anh luôn để tất ở trên bàn ăn? Anh để tất trên bàn ăn bao giờ? Tức là phải cãi lại đã. Bao giờ em nói đi, bao giờ? Làm sao mình nhớ được là bao giờ? Thì hôm trước anh mới để, ngày nào anh chả để. Em nói chính xác là bao giờ đi. Bao giờ anh để? Cũng tình trạng chung của vợ chồng em để đó. Trời ơi, làm sao mà mình có thể giải thích được là bao giờ? Chẳng nhẽ bây giờ mỗi lần ông ấy sai với mình phải ghi vào sổ mà, đúng không? Mình phải có một cái quyển sổ thù vặt xong rồi ghi vào. Tại vì quen ngắn quá đi nên đâm ra khi cưới về bỡ ngỡ nhiều cái lắm, gọi là tìm hiểu chưa sâu, bị dại trai đó. Lấy về một điều đầu tiên đó là gì?
Nhõng nhẽo cực kỳ. Vậy hả? Chồng em nhõng nhẽo lắm. Không bự vậy mà không nhõng nhẽo hả? Nhõng nhẽo lắm. Có đúng rồi em, đúng nhõng nhẽo. Cái gì cũng vợ ơi, cái gì cũng vợ ơi. Tối ngủ mà nực quá cũng vợ ơi, nực quá. Bây giờ nó thì xuống tắm đi. Không, thôi giờ làm giùm đi. Đó, cứ vậy đó. Đó, con em bây giờ ý luôn. Đôi lúc á, hai cha con còn giành nữa. Mẹ phải làm cái này cho ba trước. Không, mẹ phải làm cái này cho con trước. Đó, y như vậy. Một cái mà em cảm thấy khó chịu nhất, đi nhậu hay về trễ. Khoảng tầm 1-2 giờ thì mới về. Mà cái giờ đó chị nghĩ là em cũng phải thức để đợi anh về. Thì về nhà an tâm thì mình mới ngủ nghỉ được. Em cứ thấy trễ rồi anh ơi, về chưa? Đang về, anh đang về, anh đang về, cứ đang về hoài à. Còn ông nhà chị á, trời ơi. Rồi nói tới luôn, nói mình tức. Xỉn vô, xỉn Sao vô. vậy? Ghét. Cũng cái tật nhậu xỉn về cái hay chọc lét chị á, chị ghét dữ lắm. Cái nhột mình khó chịu lắm, chọc lét chị xong rồi chị đạp, chị đánh. Chị đánh không quá trời luôn. Bình thường đâu có dám đánh đâu. Ủa hèn gì kỳ đó, nó ủa kỳ qua đâu đi đá banh sao sáng người bầm hoài. Sáng người bầm. Có yêu thương, có giận hờn, có những điều chưa thật hoàn hảo trong mắt nhau, nhưng tình yêu cũng không vì thế mà vơi đi. Không một gia đình nào là hoàn hảo, vẫn có cãi vã, có chiến tranh lạnh, nhưng cho đến cuối cùng, gia đình vẫn là nơi tình yêu luôn hiện hữu. Chỉ cần bình yên nắm tay nhau đi giữa nhân gian là đủ. Xin chào mọi người. Đăng Khôi và Thúy Anh mới đi sự kiện về. Mọi người nhìn thấy không? Quần áo rất là đẹp. Và khi mà về nhà thì hai vợ chồng nhớ ngay một việc rất là quan trọng. Đó là cần phải quay một cái clip để gửi tặng cho chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ. Qua chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ thì Thúy Anh cũng muốn gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới chương trình đã giúp cho anh Khôi và Thúy Anh đã có những kỷ niệm rất là đẹp, những khoảnh khắc vô cùng xúc động, và anh Khôi cũng đã thay đổi rất là nhiều qua chương trình đó, biết cảm thông cho Thúy Anh nhiều hơn, lãng mạn hơn. Chắc chắn tham gia chương trình xong thì phải lãng mạn hơn rồi, chứ còn nếu không lãng mạn hơn thì đâu có ý nghĩa gì hơn. Chào khán giả của Trăng Mật Diệu Kỳ. Sau khi tham gia xong thì vợ chồng của Hồng Phúc và Quỳnh Phượng cảm thấy rất là vui và đã biết chia sẻ với nhau nhiều hơn. Nhưng mà cãi nhau thì vẫn còn, không có thay đổi lắm. Nói chung là mọi thứ cũng y như cũ vậy đó. Và với những cái tính cách của mình đã như vậy rồi thì sau khi tham gia chương trình mình có dịp mình nhìn lại một cái quãng đường, một cái quãng thời gian của mình và có thể có những cái nhìn nhẹ nhàng hơn, tốt hơn về đối phương của mình. Và tất nhiên là cũng có thay đổi, nhưng mà hình như mấy cái sự thay đổi đó nó có, ví dụ như một ngày cãi nhau 10 lần thì bây giờ còn một ngày cãi nhau 5 lần, chắc là phải từ từ thêm thời gian nữa quý vị. Và có một điều Thanh Hương cũng cảm thấy rất là vui, đó là sự thay đổi của anh Luân. Anh không còn lề mề như trước nữa. Chắc có lẽ là lỡ hứa rồi, là hứa trên TV rồi. Chưa chắc. Là đến thời điểm này là không lề mề, còn sau đó nữa thì không biết, lúc đó thì kể tội sao. Thực ra thì cũng tùy sự việc, thì cũng có đỡ lên mà chút xíu. Nhưng mà được cái là sau chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ thì mỗi lần mà coi tới những cái đoạn mà có những cảnh cầu hôn thì đỡ bị bà xã cầm ràm rồi khó chịu, nhưng cũng phải đỡ phải tắt tivi rồi chạy đi chỗ khác. Trong chương trình thì Huyền Thanh có một mong muốn, đó là muốn chồng bớt cằn nhằn mình hơn. Thế nhưng mà ở thời điểm hiện tại thì cũng không có bớt cằn nhằn vợ hơn là mấy. Và Huyền Thanh hiểu rằng chồng có quan tâm, có muốn mình tốt hơn thì mới nói nhiều đến như thế. Và nếu như mà bây giờ anh Quân có không cằn nhằn Huyền Thanh nữa thì chắc chắn đó mới chính là cái vấn đề quan trọng đấy. Và chị Quân thì cảm thấy là sau chương trình á, về nhà thì vợ có thể nói là vẫn vậy. Bởi vì thực ra thì chị Quân cũng không có yêu cầu vợ phải thay đổi gì đó quá nhiều. Sau khi tham gia chương trình thì bạn có cảm thấy có sự thay đổi nào không? Mình cảm thấy bọn mình yêu nhau hơn. Và bây giờ mình đang rất buồn ngủ. Rất ngắn gọn. Bạn có muốn nói gì nữa không? Mình không, mình buồn ngủ quá rồi. Vâng. Dù có tham gia chương trình hay là không tham gia chương trình thì chồng mình cũng đến giờ là vẫn cứ phải buồn ngủ thôi. Nhưng có một sự thật là sau khi tham gia chương trình thì chồng cũng đã thay đổi rất nhiều và biết quan tâm đến vợ hơn. Thì giờ này cũng thường xuyên dành nhiều thời gian cho gia đình, nhất là vợ, chứ không còn như ngày xưa giờ này đang tự xem phim hoặc là chơi game hoặc là chơi điện thoại một mình nữa. Đấy, thì tóm lại là Trăng Mật Diệu Kỳ cũng là một cái gì đó để giúp cho tất cả các cặp đôi đang được thưởng thức cái kỳ nghỉ trăng mật
để hâm nóng lại cái tình cảm của mình, nhất là đối với những cặp đôi mà đã lấy nhau được khoảng 2-3 năm. Quen đến giờ là hình như chưa có chuyến đi như vậy bao giờ, mặc dù ảnh hứa rất là nhiều lần. Ảnh nói mình ơi, anh đi quay ở đây anh thấy đẹp lắm, mai mốt anh sẽ dẫn mình đi. Thật sự là ảnh rất là có lòng, ảnh có lòng nhưng mà chưa bao giờ là ảnh dẫn mình đi thực tế. Nhưng mà hôm nay là chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ mời thì ảnh nói là mình ơi, lần này là mình đi chơi với anh nhé. Thì hai vợ chồng đi, thật ra là mình cảm thấy rất là vui và có nhiều cái mình cũng nói rồi đó, rất là mới lạ và mình cảm thấy thật sự rất là xúc động. Sau cái chuyến đi này thì mình hiểu được ông xã mình nhiều hơn và mình cũng nghĩ là thôi thì vợ chồng mà có gì đâu mà mình phải e dè hay là mình ngại ngùng, thì mình cứ nói thẳng với nhau những gì mà mình nghĩ trong lòng. Cứ người này nghĩ cho người kia sợ người kia buồn, người kia nghĩ cho người nọ sợ buồn, rồi phải thông qua một người để hai vợ chồng mới hiểu nhau. Thì thật sự thì mình sống với nhau tới già mình ha, tới già thì không dám nói trước là tới già hay cái gì á, cứ giờ mình là người sống với nhau, đồng hành cùng nhau thì thôi. Cái chuyến đồng hành đó cứ một bước hay hai bước, gặp những cái gì trắc trở hay là cảm thấy không hài lòng thì mình cũng nghĩ là tụi mình sẽ tự nói với nhau thì nó sẽ tốt hơn và nó sẽ dễ hiểu nhau hơn. Chào tất cả các bạn, chào quý vị xem đài của chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ. Ngày hôm nay sở dĩ mà Long tự quay mình và vợ của mình đó là Phi Nga để đây. Tại vì vợ chồng mình cùng với lại Khu Cỏ chuẩn bị có một chuyến du lịch dài để mà tiếp sau cái Trăng Mật Diệu Kỳ thì muốn làm một cái Trăng Mật Diệu Kỳ tự vợ chồng Long và Nga tạo dựng nên. Và thật sự rất cảm ơn chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ đã giúp đỡ cho Long và Nga trong những lúc khó khăn như thế này, và giúp cho Long với Nga hiểu nhau hơn, thông cảm nhau hơn và lại có những giây phút Trăng Mật Diệu Kỳ là như vậy nhé. Và bây giờ thì Long và Nga là đang chuẩn bị để mà đi du lịch khác, một tuần trăng mật khác nhé. Chúc chương trình càng ngày càng tốt đẹp và càng sẽ gắn kết với những cặp vợ chồng khác sẽ được hạnh phúc hơn nữa. Chào, bye, bye Cỏ, vỗ tay, cười. Sau khi tham gia chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ, chúng ta có gì thay đổi tích cực hơn không nhỉ? Mời anh. Chồng cảm thấy vợ hiền hơn. Hiền hơn. Đúng. Nhẹ nhàng hơn. Nhẹ nhàng hơn. Trời ơi, còn gì nữa không? Hết rồi. Hết rồi hả? Hiền nhẹ nhàng hơn hả? Yeah. Có ông ta. Sau khi tham gia chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ rồi thì em cảm thấy anh chuyển biến rất tốt. Từ cái khúc ở chỗ Trăng Mật Diệu Kỳ đi về Sài Gòn anh vẫn rất tốt, từ cái khúc ở nhà mà ở trong nhà anh vẫn rất tốt, nhưng tới khi anh đi ra ngoài anh gặp bạn xong anh về anh lại y chang như cũ, anh vẫn ở dơ. Nhưng mà thôi, nói chung là em cũng cảm thấy là mấy bữa nay mình cũng ít gây lộn với nhau. Hình như là em đánh anh thôi đúng không? Em đâu đánh em đâu đúng không? Em vẫn đánh anh, ok vậy được rồi, vẫn còn đánh là được rồi, ok. Mong rằng chương trình sẽ luôn là một chương trình yêu thích của nhiều cặp vợ chồng. Và đây thì vợ chồng mình xin gửi lời cảm ơn tới chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ đã mang lại cho vợ chồng mình một chuyến đi cực kỳ ý nghĩa, và xin chúc chương trình sẽ ngày càng thành công hơn và truyền được cảm hứng tới các cặp vợ chồng trẻ về việc gìn giữ hạnh phúc hôn nhân và gia đình. Xin được chúc cho chương trình của mình ngày càng thành công hơn và tạo ra được nhiều cái format dễ thương đáng yêu như thế này để giúp cho các cặp đôi hiểu nhau hơn, gần nhau hơn, và chính cái sự hạnh phúc của các cặp đôi trong chương trình sẽ lan tỏa đến tất cả quý vị. Không chỉ dừng lại ở kỳ trăng mật của những vợ chồng nghệ sĩ Hot Face, mà chương trình còn nhân rộng ra với những cặp vợ chồng đặc biệt vượt lên nghịch cảnh của số phận để đến được với nhau. Năm mới 2019 sắp đến rồi, Đăng Khôi ở Thúy Anh xin chúc cho tất cả các khán giả của chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ sẽ có một năm mới nhiều sức khỏe, an nhiên, hạnh phúc và cuộc sống tràn đầy niềm vui. Và 2019 chúc cho tất cả quý vị sẽ có thật nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, phát tài phát lộc nhé. Xin chào. Và xin được chúc mừng năm mới.
Và vợ chồng Huyền Thanh thì cũng xin gửi một lời chúc tới tất cả các quý vị khán giả có một năm kỷ hợi dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý, phát tài phát lộc và luôn luôn hạnh phúc bên gia đình thân yêu của mình nhé. Chúc mừng năm mới.